Một trận tấn công bằng cả bầy drone vừa kết thúc theo cách chẳng ai ngờ tới. Hàng trăm drone AI tự động bỗng mất kiểm soát rồi đâm sầm vào nhau giữa không trung. Điều đáng nói là chẳng có khí tài tác chiến điện tử hay tên lửa đối phương can thiệp. Toàn bộ mạng lưới chỉ huy bằng thuật toán thông minh lại tự sụp đổ chỉ trong vài mili-giây. Vậy, rốt cuộc bên trong bộ não nhân tạo của bầy drone, quân sự này đã xảy ra chuyện gì? Đây là một sự cố mất đồng bộ thuật toán, hay còn gọi là algorithmic design, cực kỳ nghiêm trọng. Một ẩn số đủ khiến các chiến lược gia quân sự toàn cầu phải ngồi xuống mà nghĩ lại. Hôm nay, thử bóc xem điều gì có thể quật ngã hệ thống AI được xem là tiên tiến này. Bầy drone AI từng được coi là bước ngoặt có thể thay đổi cách người ta đánh trận. Chúng có thể tự tính toán, tự phối hợp tác chiến mà chẳng cần người điều khiển từng chiếc. Khả năng áp đảo bằng số lượng lớn khiến chúng trở thành một cơn đau đầu thực sự. Mỗi chiếc drone giống như một mắt xích thông minh trong cùng một cơ thể. Chúng liên tục chia sẻ dữ liệu rồi tự phân chia mục tiêu với tốc độ rất nhanh. Thế nhưng, kịch bản thảm họa năm 2025 lại phơi ra một lỗ hổng hoàn toàn mới. Một sự cố mà ngay cả những người lập trình quân sự cũng khó mà lường trước. Nhiều người cứ nghĩ AI đã thông minh thì chắc phải rất khó bị đánh lừa. Nhưng mạng lưới phân tán lại rất dễ rối nếu dữ liệu giữa các nút bị lệch nhịp. Đó chính là hiện tượng mất đồng bộ thuật toán, hay còn gọi là algorithmic design. Nói nôm na, đây là một kiểu sát thủ vô hình có thể làm cả bầy drone tự rối từ bên trong. Muốn phối hợp trơn tru, các drone phải liên tục gửi tín hiệu định vị cho nhau. Nhưng số lượng drone càng đông thì lượng dữ liệu phải xử lý cũng phình ra rất nhanh. Chỉ cần độ trễ truyền dữ liệu tính bằng micro giây thôi cũng có thể tạo ra sai số lớn. Một chiếc drone nhận thông tin chậm có thể hiểu sai vị trí của đồng đội xung quanh. Nó bắt đầu né tránh dựa trên dữ liệu đã cũ và lúc này chuyện mới thật sự căng. Từ một sai số nhỏ, phản ứng dây chuyền có thể bắt đầu lan ra cả đội hình trên không. Thử tưởng tượng hàng trăm chiếc drone đang bay rất nhanh và sát nhau trên trời. Chiếc thứ nhất tính toán phải ngoặt trái để tránh một vật cản. Nhưng vì dữ liệu truyền đến chậm, chiếc thứ hai vẫn nghĩ chiếc thứ nhất đang bay thẳng. Thế là nó tự chỉnh hướng để lấp vào khoảng trống theo tính toán của mình. Và chỉ trong chớp mắt, hai cỗ máy có thể lao thẳng vào nhau. Mảnh vỡ sau va chạm lại thành vật cản mới, khiến cảm biến xung quanh càng rối thêm. Nếu hiệu ứng dây chuyền tiếp tục, cả bầy drone có thể rơi vào hỗn loạn do chính thuật toán. Điều đáng nói là sự sụp đổ này không nhất thiết đến từ hỏa lực đối phương. Vậy đây có phải lời cảnh báo cho việc chúng ta đang quá tin vào trí tuệ nhân tạo? Nhưng câu hỏi lớn hơn là điều gì đã kích hoạt hiện tượng design bí ẩn này trong năm 2025? Các chuyên gia máy tính quân sự đã chỉ ra vài nguyên nhân nghe khá đơn giản mà khó xử lý. Đầu tiên là giới hạn băng thông khi quá nhiều thiết bị cùng lúc trao đổi dữ liệu. Ngoài chiến trường, tín hiệu còn phải đối mặt với nhiễu sóng, địa hình và đủ loại vật cản. Khi kết nối chập chờn, AI có thể phải tự đoán phần dữ liệu mà nó chưa nhận được. Mà đoán sai một chút trong tình huống tốc độ cao thì hậu quả có thể rất lớn. Thứ hai là những vòng lặp quyết định giữa các nút AI. Ví dụ, hai chiếc drone cùng lúc tính rằng mình nên nhường đường cho chiếc kia. Thế là cả hai cứ đổi hướng qua lại, tự chui vào một cái bẫy logic không lối thoát. Bộ xử lý còn phải làm việc cực nặng khi vừa tính toán vừa điều khiển liên tục. Thứ ba là đối phương có thể tìm cách tạo ra tình huống khiến AI tính toán sai. Chỉ cần đưa vào tín hiệu hoặc dữ liệu ra phù hợp cũng có thể làm hệ thống phải xử lý thêm. Đây chính là một kiểu tác chiến mới khi chiến tranh ngày càng phụ thuộc vào phần mềm. Sự tinh vi này có thể biến một hệ thống cực hiện đại thành một đống thiết bị vô dụng nếu bị rối. Nhiều nhà phân tích vì thế cho rằng bầy drone AI có thể đang bị quảng bá quá mức. Họ cho rằng phần cứng hiện tại vẫn phải vật lộn với bài toán xử lý cả một đàn drone. Chừng nào bài toán design chưa được giải quyết, drone AI vẫn còn là một canh bạc. Nhưng phe ủng hộ lại nhìn câu chuyện theo một hướng hoàn toàn khác. Họ cho rằng thảm họa năm 2025 có thể chỉ là cú vấp của một công nghệ còn rất mới. Những thất bại hôm nay có thể trở thành dữ liệu để ngày mai kỹ sư sửa thuật toán tốt hơn. Thậm chí còn có nghi vấn cho rằng vụ design có thể liên quan đến một cuộc tấn công mạng. Nếu mã độc logic thực sự được cài vào hệ thống, nó có thể kích hoạt cả chuỗi sự cố. Nếu điều này đúng,
Đây sẽ là kiểu chiến tranh không tiếng súng, nhưng hậu quả chẳng hề nhỏ. Và thế là cuộc tranh luận giữa hai phe ngày càng nóng. AI liệu có thật sự đủ sức tự hoạt động trên chiến trường hay vẫn cần con người giám sát? Muốn hiểu cuộc chơi này, phải nhìn vào cuộc đua phần mềm đang âm thầm diễn ra phía sau. Các cường quốc đang đổ hàng tỷ đô vào những kiến trúc AI phân tán mới. Những thuật toán có khả năng dự đoán và bù sai số theo thời gian thực cũng đang được thử nghiệm. Các công nghệ mạng và phần cứng mới cũng được kỳ vọng sẽ giảm tối đa độ trễ dữ liệu. Tất cả đều nhằm một mục tiêu nghe rất đơn giản, giữ cả bầy drone cùng một nhịp. Nhưng liệu những công nghệ ấy có kịp hoàn thiện trước khi cuộc chiến tiếp theo thật sự xảy ra? Sự chưa chắc chắn này đang khiến không ít người chỉ huy phải cân nhắc rất kỹ. Chẳng chỉ huy nào muốn giao sinh mạng binh sĩ cho một hệ thống có thể đứng hình vì lỗi. Bí ẩn quanh vụ DeSyn năm 2025 vì thế đã mở ra một câu chuyện mới cho địa chính trị. Nó không còn đơn giản là cuộc đua xem ai có nhiều vũ khí hay đạn dược hơn. Đó còn là cuộc đấu trí giữa các kỹ sư phần mềm và những bài toán toán học cực khó chịu. Con người đang cố tạo ra một trí tuệ tập thể có thể tự phối hợp mà không cần người cầm tay chỉ việc. Nhưng các quy luật của máy tính và vật lý vẫn cứ đặt ra những giới hạn rất thật. Bầy drone AI gặp sự cố chưa có nghĩa công nghệ này phải dừng lại. Ngược lại, nó có thể là cú hích khiến thế hệ tiếp theo phải thiết kế lại từ gốc. Không thể cứ phụ thuộc tuyệt đối vào một mạng lưới trung tâm phải kết nối liên tục. Mỗi chiếc drone sẽ phải tự chủ hơn, nhưng vẫn giữ được kết nối cần thiết với cả đàn. Khả năng phát hiện và xử lý sự cố DeSyn sẽ trở thành bài toán sống còn của hệ thống. Nói nôm na, bên nào giữ được cả đội hình không bị rối thì bên đó mới có lợi thế trên không. Chiến trường tương lai chắc chắn không có chỗ cho những đoạn mã viết ẩu. Những vụ DeSyn bí ẩn chính là bài học rất đắt cho cả ngành công nghiệp. Các phòng thí nghiệm quân sự vì thế vẫn phải ngày đêm tìm lỗi, thử lại rồi sửa tiếp. Chỉ một lỗi nhỏ trong cách chương trình ra quyết định cũng có thể kéo theo hậu quả rất lớn. Điểm yếu của phần mềm nằm ở chỗ nó vô hình, nhưng đôi khi lại có thể kéo cả hệ thống xuống. Càng phức tạp và thông minh thì việc kiểm soát những tình huống bất ngờ càng khó. Đây cũng có thể là lý do phi công, con người vẫn chưa dễ dàng bị thay thế hoàn toàn. Con người có khả năng xoay sở với những tình huống bất ngờ mà chẳng có sẵn trong kịch bản. AI, dù nhanh đến đâu, vẫn phải hành động dựa trên cách nó được thiết kế và huấn luyện. Sự đánh đổi giữa tốc độ của máy móc và khả năng ứng biến của con người vì thế không hề nhỏ. Nhiều quốc gia đã phải bỏ ra những khoản tiền khổng lồ cho tham vọng phát triển drone AI. Nhưng họ cũng khó dừng lại khi đối thủ vẫn đang chạy hết tốc lực. Thành ra đây là một cuộc đua vừa tốn tiền, vừa tốn công, lại chứa không ít rủi ro. Những sự cố mất đồng bộ vì thế vẫn là thứ phải được soi rất kỹ trong các cuộc thử nghiệm. Mỗi lần cả bầy drone rối loạn lại là một lần kỹ sư phải quay về tìm xem lỗi nằm ở đâu. Hàng loạt câu hỏi hóc búa về trí tuệ nhân tạo, quân sự vẫn chưa có câu trả lời trọn vẹn. Liệu chúng ta có đang quá vội khi trao quyền gây sát thương cho những thuật toán? Hay đây chỉ là một bài toán kỹ thuật tạm thời trước khi công nghệ hoàn thiện hơn? Thời gian cùng những cuộc thử nghiệm, thực tế có lẽ mới là vị trọng tài công bằng nhất. Những gì chúng ta nhìn thấy hôm nay có thể chỉ là phần nổi của một cuộc cách mạng rất lớn. Phía sau chiến trường thực địa còn có một cuộc chiến khác diễn ra trong mạng và thuật toán. Ở đó, một sai sót logic nhỏ đôi khi cũng không được phép lặp lại thêm lần nào. Việc mất quyền kiểm soát đúng lúc quyết định vì thế trở thành một bài toán cực kỳ đau đầu. Một bài toán đang thử thách những bộ óc lập trình giỏi nhất thế giới. Chúng ta có thể đang đứng trước cửa một kỷ nguyên tác chiến hoàn toàn khác. Ở đó, sức mạnh không chỉ tính bằng sức phá hủy của thuốc nổ hay số lượng vũ khí, mà còn được tính bằng độ ổn định và chính xác của từng dòng mã lệnh AI. Những bí mật về thuật toán chắc chắn sẽ tiếp tục được bảo vệ rất kín trong các hệ thống máy chủ. Còn chiến trường thì vẫn cần một thứ rất đơn giản, hệ thống tự động hoạt động ổn định khi cần. Sự thật về thảm họa DeSyn năm 2025 có lẽ sẽ dần rõ hơn khi công nghệ tiếp tục phát triển. Và những gì chúng ta biết hôm nay có thể mới chỉ là bước đầu của một chặng đường rất dài. Đó là hành trình các quân đội tìm cách làm chủ trí tuệ nhân tạo hoạt động theo bầy. Một hành trình đầy chông gai, nhưng khi các đối thủ cùng chạy thì chẳng ai muốn đứng ngoài. Những bầy drone
chắc chắn sẽ còn tiếp tục cất cánh và phủ kín bầu trời trong các cuộc thử nghiệm. Nhưng câu hỏi vẫn còn đó, chúng giữ được sự phối hợp hay lại tự dối từ bên trong? Thách thức này vẫn đang chờ những giải pháp mới xuất hiện trong tương lai. Và cuộc đua giữa khả năng tự động hóa với cách phá vỡ, nó chắc chắn chưa có hồi kết. Mỗi lần mất kết nối giống như một nốt trầm, khiến giới công nghệ quân sự phải nhìn lại. Nhưng chính những cú vấp ấy cũng buộc con người phải tìm cách làm hệ thống tốt hơn. Các chiến lược gia sẽ rất khó từ bỏ giấc mơ về một bầy drone có thể tự phối hợp gần như hoàn toàn. Dù để đạt được điều đó, họ có thể phải trải qua vô số lần thử nghiệm thất bại. Nỗi ám ảnh mang tên Algorithmic Design, vì thế có lẽ sẽ còn được nhắc đến trong nhiều năm. Một điểm yếu nằm ngay trong logic của thứ vũ khí, vốn được kỳ vọng là cực kỳ thông minh. Và cuộc chiến khắc phục điểm yếu ấy vẫn đang diễn ra từng ngày. Tương lai của chiến tranh tự động hóa, vì thế, vẫn đang giằng co rất căng. Mọi ánh mắt của giới quân sự sẽ tiếp tục hướng vào những thế hệ thuật toán mới. Liệu mạng lưới AI có đứng vững khi phải xử lý cả một biển dữ liệu hỗn loạn? Hay cuối cùng, nó vẫn chỉ là một lời hứa rất đẹp, nhưng khó thành sức mạnh ổn định? Không ai có thể khẳng định chắc chắn cho đến khi công nghệ thật sự bước qua thử thách thực tế. Cái hấp dẫn của công nghệ quân sự nằm chính ở những biến số mà chẳng ai đoán trước được. Và những biến số trong thế giới thuật toán vẫn đang âm thầm thay đổi cách các quốc gia tính toán. Một mạng lưới AI cũ gặp vấn đề, đôi khi lại chính là lý do một hệ thống mới được sinh ra. Đó là một vòng lặp thử, sai, sửa rồi thử tiếp của công nghệ tác chiến thông minh. Bầy drone AI có thể sẽ trở lại chiến trường với một kiến trúc mạng hoàn toàn khác. Một kiến trúc mà mất đồng bộ không còn dễ dàng trở thành điểm yếu chí mạng. Nhưng cho đến khi ngày đó tới, thảm họa năm 2025 vẫn là một câu hỏi rất đáng bàn. Một câu hỏi đủ khó để thử thách giới hạn của cả cộng đồng khoa học. Những góc khuất của câu chuyện sẽ dần được làm rõ qua thử nghiệm và công nghệ mới. Và những gì bạn vừa theo dõi chính là phần cốt lõi của cuộc đua giữa AI, con người và chiến trường tương lai.